Mời quý vị nghe tập truyện Người đi qua hòn chén. Lời giới thiệu: có những vùng đất tự thân nó đã mang trong mình một lớp ký ức rất dày của lịch sử, của tín ngưỡng, của những điều mà con người không dễ gọi tên. Hòn chén là một nơi như thế. Người ta kể cho nhau nghe về một ngọn núi bên dòng sông Hương, về một chiếc chén ngọc từng rơi xuống nước rồi được trả lại theo một cách không ai lý giải được, về một ngôi điện nhỏ nơi từ xa xưa đã có người đến gửi gắm niềm tin của mình. Câu chuyện vốn dĩ rất đẹp, nhưng theo thời gian, mọi thứ dường như không còn giữ được nguyên vẹn như ban đầu. Đời sau, có nhiều người đến đó không còn để tri ân. Họ cầu xin, họ mong đổi giác. Họ tin rằng ở đó có thứ gì đó có thể ban phát, có thể quyết định vận mệnh của mình. Và khi tâm linh bị định hướng sai, niềm tin đi chệch hướng, thì không gian cũng thay đổi. Những người đến không ai nhìn thấy rõ ràng điều gì, chỉ là có cảm giác nặng nề. Dòng người vẫn đến, vẫn đi, nhưng có cái gì đó không còn thanh sạch như xưa. Người ta kể rằng có một người đã đến đó. Ông không phải là người của đền phủ, cũng không phải người hành nghề tâm linh. Ông đến rất lặng lẽ, như cách ông vẫn làm với nhiều nơi khác. Không mang theo lễ vật, không khấn vái điều gì cho riêng mình. Chỉ đứng nhìn vào không gian trước mặt, như thể đang quan sát một điều gì đó mà người khác không thấy. Rồi ông chỉ nói một câu đơn giản: chỗ này vốn không phải như vậy. Rồi không khí xung quanh thay đổi từng chút một. Mọi người đều cảm nhận cảm giác nhẹ hơn, thoáng hơn. Sau này khi nhắc lại chuyện hòn chén, ông chỉ nói: cái gì đẹp thì mình đưa nó về lại, vậy thôi. Có những thứ tồn tại mà không cần phải chứng minh, và có những người làm việc của mình mà không cần được ghi nhận. Có thể hòn chén vẫn như vậy, một ngôi điện nhỏ bên dòng sông, nhưng nơi đó đã trở lại đúng với ý nghĩa ban đầu của nó. Không phải nơi để xin, mà là nơi để nhớ. Không phải để cầu, mà là để hiểu. Khi con người đặt niềm tin sai chỗ, hoặc sử dụng niềm tin như một công cụ trao đổi lợi ích, thì chính niềm tin đó sẽ bị biến dạng. Ngược lại, khi mọi thứ được đưa trở về đúng bản chất, sự tri ân, sự cân bằng, sự hiểu biết, thì không gian, con người và cả cách chúng ta sống cũng sẽ thay đổi theo hướng tích cực hơn. Tập 1: Huyệt dương dưới hòn chén. Sáng hôm ấy, con đường lên điện hòn chén vẫn đông như mọi ngày. Hương khói bản lãng, người đi lễ lên xuống không dứt. Dưới chân núi, sông Hương trôi chậm, nước lững lờ như giữ lại bao câu chuyện xưa cũ. Thầy đi phía trước, Chí và mấy anh em học trò lặng lẽ theo sau, không ai nói gì. Thầy dừng lại trước điện khá lâu, ánh mắt nhìn sâu vào bên trong, rồi quay ra phía sông. Một lúc sau, thầy nói: chỗ này là huyệt dương, huyệt Cát Phương đấy. Người xưa chọn nơi này không phải ngẫu nhiên. Đó là một vùng đất hội tụ đủ những yếu tố đẹp nhất của tự nhiên, nơi mà núi, nước, gió và đất tìm được sự cân bằng hiếm có. Nhưng chính vì thế nó trở thành mục tiêu. Không khí như trùng xuống. Thầy rút điện thoại, gọi cho Ngọc, là một học trò của thầy đang ở xa. Alo, Ngọc à, con đang ở đâu đấy? Dạ vâng, con đang ở quê thầy ạ. Thầy đang ngồi ở hòn chén đấy con.
Điện này người ta đến tế bái đông lắm. Khi thầy ngồi ở đây thì thầy thấy đây là huyệt dương đấy con, huyệt Cát Phương đấy. Con nhìn vào xem, nó yểm kinh lắm. Dạ vâng ạ, thầy đè vào đầu con với ạ. Thầy đè vào đầu con rồi đấy, thầy đặt bông sen vào đan điền của con, đặt luôn vào đầu luôn. Sạch rồi đấy. Dạ vâng ạ. Con nhìn kỹ đi, thấy gì chưa? Ngọc im lặng một lúc, rồi nói. Dạ, ở cái tầng trên cùng thì con không nhìn ra. Con chỉ nhìn được cái tầng cuối cùng sâu nhất. Con thấy đang có một người trông như là pháp sư, mà cũng không phải pháp sư, cũng không phải vua. Thầy soi sáng vào đấy giúp con với ạ. Ừ, thầy soi kỹ cho con nhìn luôn đấy. Một phút lặng yên. Dạ vâng, dạ đúng rồi thầy ạ. Vua chứ không phải pháp sư. Một vị vua rất là lâu rồi, nằm ở đấy khoảng gần 4.000 năm thầy ạ. Ở đấy có rất nhiều các lớp, và cái lõi huyệt thì giống như cái nhụy hoa sen. Ở đấy đang có một bà ngồi nắm giữ. Bà ấy còn trông một đứa trẻ con nữa thầy ạ. Chí đứng cạnh, khẽ gục đầu. Thầy nói chậm. Bắt con mụ dưới đó lên đây. Dạ vâng ạ. Thầy cho hội tụ hết lại ạ. Xóa mã nguồn nó đi. Dạ xóa được rồi. Thầy hỏi. Mày nằm ở đây bao năm rồi hả? Ngọc đáp như đang nghe lại. Gần 4.000 năm rồi. Mày người gốc X à? Mày đang ôm đứa trẻ người gốc X đúng không? Dạ đúng thầy ạ. Mày biết đất này tên là Việt Nam không? Ngọc chững lại. Bà ấy nhận đây là đất của bà ấy, không có Việt Nam nào ở đây cả. Thầy nói. Thật á? Nếu đúng thì mày gọi tổ tiên mày về chứng kiến việc này, gọi hết về đây, đến nói với tao điều này. Ngọc nói nhanh. Dạ, bà ấy bảo nếu thầy mà đụng vào thì thầy không còn cơ hội đi chỗ khác đâu ạ. Thầy bình thản. Đưa lên. Bọc sen vào trái tim thằng bé luôn đi. Có tồn tại được không? Có tái tạo lại được không? Dạ không thầy ạ. Bà ấy đang gào thét lên, gọi người chống thầy đấy ạ. Gió thổi mạnh hơn, không gian quanh điện vẫn đông người. Nhưng trong nhóm nhỏ ấy, ai cũng cảm nhận được sự căng lên từng lúc. Dạ vẫn có các lực lượng bên ngoài đang hỗ trợ tái tạo lại cho bà ấy. Và họ lao xuống rất là nhanh ạ. Nhanh vào, lấy lưới bắt hết cả lũ đi. Tịch thu hết năng lượng hồi sinh, năng lượng tái tạo của chúng đi. Tịch thu hết. Dạ được rồi ạ. Mày gọi tổ tiên mày sang mà cứu. Dạ bà ấy có gọi hết các pháp sư tầng trên, gọi người chống lại thầy. Cả Tây An, Tây Tạng, gọi hết ra đây. Ở bên ngoài trái đất nữa, gọi hết đi. Dạ, gọi rồi đấy ạ. Giờ ném lưới bắt hết, quét sạch các mã nguồn tạo ra chúng nó luôn đi. Dạ vâng ạ. Đưa vào hồ lô hết. Còn nữa không? Vẫn còn ạ. Bọc trái tim nó vào luôn đi, cho nó dừng lại. Dạ được rồi, tan rồi ạ. Bắt đứa thứ hai vào mày đi. Vào đây rồi thầy. Xóa mã nguồn nó luôn đi. Mày nằm đây bao nhiêu năm rồi? Người ta cười không trả lời. Họ đang gọi người chống lại thầy. Cho gọi, cho chống thoải mái. Tao đập cho nó bay hết răng. Tái tạo được thầy ạ. Đuốt bông sen yêu thương vào miệng nó, cho nhè hết cơ chế tái tạo ra. Vứt nó ra ngoài. Dạ vâng ạ. Không khí như dày lên từng lớp. Dạ họ đang gọi rất nhiều, gào lên để cầu viện. Những ai tham gia tái tạo, xử lý hết, đút hết vào bụng,
Dạ vâng ạ. Thầy kiểm chứng giúp con. Ở dưới cùng vẫn còn một đứa trẻ nữa, bà ấy đang cố giữ. Xử lý luôn. Dạ vâng. Thầy ơi, giờ đang xuất hiện một bà rất cao lớn, rất xa đấy ạ. Thầy nhìn ra phía sông Hương, nói khẽ. Không chỉ một đứa đâu. Dạ vâng, họ đang gào thét, kéo xuống rất nhiều. Không khí trên núi lúc này không còn như lúc ban đầu. Gió vẫn thổi, người đi lễ vẫn lên xuống. Nhưng trong khoảng không vô hình, mọi thứ như đang dồn lại. Thầy nói chậm rãi từng lời, nhưng đầy sức nặng. Thế tao hỏi chúng mày, chúng tao ở đây nuôi dưỡng không các thế hệ tổ tiên người X chúng mày à? Ngọc nói giọng căng hơn. Họ bảo họ là người đến trước, họ có quyền. Thầy hỏi lại. Cứ đi trước là có quyền chiếm đoạt à? Trái đất này được thiết kế để làm gì? Mày có biết không? Một khoảng thinh lặng. Ngọc nói. Dạ, họ không trả lời. Họ vẫn gọi thêm người chống lại thầy. Không trả lời ạ. Rồi giọng thầy dứt khoát hơn. Tao đập thật mạnh bà này vào thanh quyền trượng, cho tan luôn. Tiêu diệt cả phía bên kia, bên ngoài trái đất nữa. Gom lại, cho vào bụng hết. Còn nữa không? Gọi nốt đi. Dạ, vẫn đang gọi tiếp. Nhưng bây giờ con thấy ít người đến rồi ạ. Ít hay nhiều, xử lý hết, cho vào bụng hết. Thầy hỏi lại, giọng không lớn nhưng nặng. Chúng tao ở đây để nuôi không các thế hệ người X chúng mày, để rồi chúng mày đi ăn cắp, ăn trộm năng lượng cả thế giới vậy à? Không gian như lắng xuống một chút. Ngọc nói nhỏ. Dạ, họ không thèm trả lời, vẫn cứ gào lên để gọi thêm người. Hỏi lại lần nữa, có trả lời không? Dạ không ạ. Thầy nói ngắn gọn. Tiếp tục xử lý. Đưa năng lượng về lại đúng chỗ. Những cơ chế tái tạo tịch thu hết. Dạ vâng ạ. Một lúc sau, Ngọc chững lại. Dạ, bà ấy nói nếu các con của bà ấy không còn, thì bà ấy sống cũng không còn ý nghĩa gì nữa. Thầy đáp, rất bình thản. Vậy thì cho nó dừng lại luôn đi. Còn ai nữa? Gọi nốt đi. Thầy kiểm chứng có đúng không ạ? Còn một người nữa ở rất xa ạ. Bà này gọi mà người đó không chịu xuống. Nó sợ chết mà. Tao lại nhét bông sen yêu thương vào miệng nó, cho nó nhè hết ra các cơ chế tái tạo. Gấp thời gian không gian lại, mang mẫn nguồn nó ra xóa sạch, bắt nó xuống đây. Dạ vâng, xuống đây rồi ạ. Hết tập 1. Tập 2. Hòn chén, nơi ánh sáng bị chiếm giữ. Chí đứng phía sau thầy, mắt không rời không gian phía trước. Anh quan sát rất kỹ, không nói, nhưng trong lòng hiểu rõ. Hòn chén không chỉ là một nơi thờ tự. Đây là huyệt Cát Phương, một điểm tụ năng lượng hiếm có của đất trời. Thầy nhìn quanh một lượt, giọng trầm, chậm. Chúng nó lấy dần năng lượng ở đây, nhưng người ta rút nước từ một mạch ngầm, không để lại dấu vết. Con hiểu chưa? Những học trò khẽ gật đầu. Không ai nói gì thêm. Qua điện thoại, thầy với giọng ngắn, dứt khoát. Ngọc, bắt được chưa? Bắt nó vào con đi. Ở đầu dây bên kia, giọng Ngọc nhỏ nhưng chắc. Dạ, vào rồi thầy ạ. Không gian bỗng trùng xuống. Chí cảm nhận rất rõ một luồng gì đó vừa đi qua.
nặng, lạnh. Thầy hỏi như đã biết trước. Mày gốc X à? Ngọc: Dạ, nó nhận đúng. Ở rất xa phải không? Dạ đúng rồi thầy. Thế tao hỏi, trái đất này thiết kế để làm gì? Mày có biết không? Ngọc ngập ngừng. Bà ấy nhận là người thiết kế ạ. Một vài học trò phía sau nhếch mép cười. Nhưng Chí không cười. Thầy vẫn bình thản. Thế à? Mày nhận mày là người thiết kế thật à? Dạ đúng thế. Thầy nói chậm lại. Tao giảm ánh sáng, mày nhìn thẳng vào mặt tao đi. Một nhịp im lặng. Ngọc nói nhanh. Họ nhận ra thầy rồi. Họ quỳ sập xuống cả rồi à. Gió thoảng qua sân điện, nhẹ nhưng lạnh. Thầy nói. Mày nói lại đi. Tao chưa nghe rõ. Nói lại xem nào. Ngọc: Bà ấy lắc đầu. Giọng thầy hạ thấp. Thế thì tao cho mày nhớ lại. Ngọc nói gấp. Họ không dám nhắc lại đâu thầy ạ. Không gian như co lại. Những lá cờ ngũ sắc khẽ rung lên. Giọng thầy sắc lạnh. Mày giỏi thì tái tạo lại đi. Ngọc: Dạ không dám. Không tái tạo được. Một khoảng lặng kéo dài. Thầy cười nhếch mép. Mày nhận mày là đấng sáng tạo kia mà. Nói lại tao nghe nào. Ngọc lắp bắp. Bà ấy nói bà không phải. Bà biết sai rồi ạ. Bà quỳ xin lỗi ạ. Chí ngẩng lên. Trong một khoảnh khắc, anh thấy như có một lớp gì đó vừa tan ra trên mái điện. Nhưng thầy không dừng lại. Xin lỗi là xong à? Mày lừa cả trái đất, cả thiên linh vũ trụ. Ngẩng lên cao, nói với tất cả, trước đây mày lừa đảo họ. Nói đi. Dạ, bà ấy nói rồi. Không gian rung lên, nhẹ nhưng sâu. Thầy tiếp tục. Mày ăn cắp năng lượng khắp nơi. Để ở đâu? Trả hết. Cả bông sen bất tử, cả viên ngọc sau gáy, mang ra đây. Ngọc nói. Dạ, bà ấy làm luôn ạ. Không gian im lặng. Nhưng không phải yên tĩnh, mà là cảm giác có hàng ngàn thứ đang chuyển động trong một không gian không nhìn thấy. Gọi tất cả đại diện những nơi nào bị lấy cắp đến nhận lại. Dạ, họ đến đông lắm. Chí nuốt khan. Biết tội chưa? Dạ biết. Ai chịu? Không dám trả lời ạ. Gió ngừng. Không gian đứng lại. Nhìn mã nguồn mày đi. Dạ thấy rồi. Phá luôn. Dạ. Một làn gió thoảng qua, như có thứ gì đó vừa bị bóc khỏi nơi này. Tịch thu hết. Dạ vâng ạ. Chí thở ra. Nhưng ngay lúc đó, anh nhìn xa rồi nói nhanh. Dạ thưa thầy, con thấy còn một bà. Bà này mới là chính. Bà lúc nãy chỉ là một phần nhỏ. Bà đang dùng năng lượng này giả danh người Việt Nam đi chiếm các nơi khác. Không khí lập tức đổi khác. Nặng hơn, sâu hơn. Thầy không quay lại. Ngọc, nhìn lên xem, đúng không? Dạ đúng ạ. Gấp không gian lại. Tóm xuống đây. Bắt vào con. Dạ vào rồi. Một cuộc đối đầu khác bắt đầu. Mày có quyền à? Bà ấy nói có. Quyền gì? Quyền sử dụng năng lượng. Thầy chậm lại. Trái đất này để cho mày làm vậy à? Bà ấy nói bà ấy đến trước.
ai cho phép. Gió nổi lên, một cơn gió mạnh. Bà cười, nói không cần ai cho phép. Lần này giọng thầy rất thấp. Mày nhìn tao, mở mắt ra, nhìn xem tao là ai. Một nhịp lặng. Ngọc nói nhỏ, dạ bà ấy sập xuống rồi, không dám nữa. Cuộc thanh lọc tiếp tục, không ồn ào, nhưng sâu, rất sâu. Cho đến khi... Xong chưa? Dạ hết rồi ạ. Một cơn gió nhẹ thổi qua, lần này thì trong trẻo hơn. Nhưng Chí vẫn nhìn xa. Dạ thưa thầy, con thấy có một bà mang mầm bệnh xuống đây, cả thành phố. Bà ấy đang chạy ạ. Thầy đứng im vài giây, rồi nói rất nhẹ. Cho nó chạy trước cả tỷ năm ánh sáng, cũng không thoát được đâu. Hết tập 2. Tập cuối, huyệt sen bừng sáng. Trên đỉnh hòn chén, gió bắt đầu mạnh hơn, như đang cuốn đi những lớp nặng nề bám lâu trong không gian. Nắng đã lên cao, ánh sáng chuyển sang một màu vàng nhạt, phủ lên mái địa, lên những tán cây cổ thụ, lên từng làn khói hương đang bay chậm trong không khí. Dưới kia, sông Hương vẫn trôi. Một thứ gì đó đang được mở ra. Một tầng không gian đang dần sáng lên. Chí ngồi sát bên thầy. Những người học trò khác không ai dám nói chuyện. Cuộc gọi vẫn tiếp tục. Giọng thầy bình thản nhưng dứt khoát. Ngọc, bắt cái con chúa mang mầm bệnh và độc về con đi. Dạ vâng, về đây rồi ạ. Không gian khựng lại, giống như có một lực rất nặng vừa bị kéo về. Tại sao mày làm điều đó với chúng tao? Mày gốc X à? Dạ thầy cho hội tụ hết đi ạ. Xóa mã nguồn chúng. Dạ vâng ạ. Không khí rung nhẹ, như một lớp kết cấu đang bị bóc ra. Tại sao mày làm điều đó với chúng tao? Mày độc ác thế hả? Dạ nó không trả lời. Nó gọi người xuống chống thầy đấy ạ. Từ trên cao, những luồng năng lượng đen ào ào đổ xuống. Thầy nói bình thản. Mày gọi hết đi. Gọi thật nhiều vào. Cả bên trong đại lục ấy. Gọi hết đến đây. Dạ người ta đang làm rồi đấy ạ. Những luồng năng lượng đen tiếp tục lao đến. Nhanh, dày, hỗn loạn. Tất cả lấy lưới vây bắt hết. Đút thẳng vào hồ lô cho nhanh. Dạ vâng ạ. Xóa sạch mã nguồn chúng đi. Dạ vâng ạ. Không gian bị ép lại, từng lớp sụp xuống. Còn nữa không? Dạ con thấy bớt dần rồi đấy ạ. Thầy nói chậm. Trước khi mày dừng, tao giảm ánh sáng cho mày nhìn mặt tao đấy. Dạ họ nhìn ra thầy rồi ạ. Những thứ vừa nãy hung hăng giờ im bặt, co rúm. Mày làm như thế đúng hay sai hả? Dạ sai ạ. Thế tội ác của mày gây ra thì ai chịu đây? Dạ họ không dám trả lời. Không trả lời à? Dạ không dám. Bọc bông sen vào tim nó, nuốt nó vào bụng luôn đi. Gọi đội sâu xuống đây, quét sạch tất cả. Quét tất tần tật đi. Dạ thầy mặc định thu hết con cháu người ta ở trái đất này. Đông lắm ạ. Thầy nói tiếp. Lấy bông sen hút ngược lại. Bảo con sâu chúa vào con đi Ngọc. Dạ nó vào đây rồi thầy. Mày có mang được quân của mày xuống đây không đấy? Dạ họ nói sẵn sàng ở bên cạnh thầy rồi ạ. Đội sâu xuất hiện. Những con sâu khổng lồ trườn qua không gian như những dòng lực sống.
thân dài như dãy núi, gương mặt dữ dằn với hai sừng, đôi mắt sâu hút. Thầy nói, tao cho mày một bông sen đấy, tất cả mỗi đứa một bông sen. Quét sạch hết cái lũ mang mã nguồn xấu đấy cho tao, quét sạch. Dạ, họ làm luôn đấy ạ. Đội sâu lặng lẽ đi qua và mọi năng lượng đen tự tăng rã mất hút phía sau. Có con há miệng ra như một khoảng không vô đáy, đủ nuốt trọn cả một thế giới. Chúng không hỗn loạn. Chúng vận hành chính xác như một cơ chế được sinh ra chỉ để quét sạch tác nhân xấu ác gây hại cho trái đất. Không gian sáng lên từng chút. Được rồi đấy. Cảm ơn con nhé. Thầy tắt máy đây. Dạ vâng ạ. Con chào thầy ạ. Chí ngồi cạnh thầy, khẽ nói, thầy ơi, muôn loài ngoài vũ trụ sống nhờ cái năng lượng đó. Họ xuống đông lắm, giúp họ không ạ? Thầy lắc đầu, muôn loài không được phép vào đây. Chí tiếp tục, dạ, tức là họ được thiết kế nhưng bị khống chế thầy ạ. Giải tỏa khống chế cho họ, tặng cho họ mỗi đứa một bông sen, một lẵng hoa, rồi quay về thế giới của họ đi. Không được phép đến đây nữa. Đây có phải là nơi để chúng nó lấy năng lượng đâu. Trái đất này như hạt cát, chúng nó mà lấy hết thì mình sống bằng gì? Gió thổi mạnh rồi dịu lại. Tiếp tục hút thiết bị ra, tái tạo cho chúng nó, tặng cho chúng nó mỗi đứa một bông sen, một lẵng hoa mang về. Đứa nào còn quay lại đây, xử lý hết. Chí nói, vâng, họ nghe lời rồi thầy ạ. Nhờ thầy thông các tầng năng lượng ở đây. Thông hết đi, thông tất cả khu vực này. Dạ. Chí nhìn ra xa. Con thấy từ cái huyệt này độc lan ra hết các huyệt trong thành phố. Thầy nói dứt khoát. Tất cả độc tố đóng băng vứt hết ra ngoài, làm cho thật sáng. Đổ nước hồi sinh vào, đóng băng hết, vứt hết ra ngoài, cho sáng lên, cho cả thành phố hát sáng lên, hết âm u ngay. Một cảm giác rất rõ, không khí nhẹ đi. Thầy ơi, nhân dân đến đông lắm ạ. Người Việt cần giúp thì tái tạo lại cho họ. Họ đuối duyên thì cho đi tu hết. Đông lắm, bây giờ họ mới được giải tỏa mà. Dạ, đông kín thầy ạ. Thầy nói chậm. Nhân dân các thời điểm lịch sử đến đây rất đông. Bọn xấu lợi dụng việc đó làm cho thành phố này âm u, không có gì thoát ra được. Một khoảng lặng. Phải xử lý từ hòn chén là vậy. Chí nói, dạ thầy, dưới sông còn những cọc yểm chưa nổi hết lên thầy ạ. Tiêu diệt hết những kẻ làm yểm, rút hết cọc yểm, cắm thẳng vào bên kia. Được rồi đấy con. Thầy vừa dứt lời, không gian quanh điện hòn chén bỗng bừng lên ánh sáng. Trong nhóm nhỏ ấy, ai cũng cảm thấy nóng rang, như có dòng nhiệt nhẹ lan khắp người. Từ lòng đất, từ thế tựa núi nhìn sông, một hình ảnh hiện ra rõ dần. Cả khu vực ấy hóa thành một bông sen khổng lồ. Những cánh sen mở rộng, ánh sáng dâng lên từng lớp, còn phần lõi rực rỡ như nhụy hoa, sáng đến trong suốt. Hòn chén vừa được trả lại đúng trạng thái vốn có của nó, thanh sạch, ấm áp và sống động. Một khoảng yên lặng kéo dài, các học trò đang tận hưởng không khí ấy, năng lượng tình yêu và hồi sinh. Thầy quay lại. Các cô chú có biết vì sao phải xử lý các huyệt bị yểm không? Không ai trả lời, không gian lặng đi. Thầy nhìn ra xa, giọng chậm rãi. Việt Nam là mảnh đất có rất nhiều linh huyệt. Cứ hình dung như một nồi cháo đang sôi, ở giữa sôi sùng sục, còn xung quanh lục bục lan ra. Những linh huyệt cũng vậy, tụ lại, lan ra, nuôi dưỡng cả vùng. Thầy dừng lại một chút,
rồi nói tiếp. Những nơi ấy làm khung năng lượng của con người dày lên. Khi khung năng lượng dày thì sức khỏe tốt hơn, trí tuệ sáng hơn, nhân cách cũng vững hơn. Ngay cả những người nằm lại ở đó khi trở lại đầu thai cũng khác hẳn người bình thường. Không ai nói gì, chỉ chăm chú lắng nghe. Nhưng nếu những huyệt ấy bị yểm, bị chặn lại thì không còn gì nữa. Ở trên vùng đất như vậy, không phải chỉ một người chịu, mà cả dòng họ cũng suy dần, lụi dần. Giọng thầy trầm xuống. Cho nên nếu không xử lý thì đừng nói đến chuyện vươn lên, không có đâu. Cứ sống bình bình thì cũng chỉ đến thế thôi, đừng nói đến chuyện phát triển. Về đạo lý, mình phải làm, phải trả lại cho đúng thì mới có đường đi tiếp. Chí nói nhỏ, nhưng chỉ có thầy mới làm được. Thầy khẽ thở dài, giọng trầm lại. Việc của thầy nhiều lắm. Chữa bệnh thì thầy cũng muốn làm, nhưng người bệnh kéo đến đông quá thì không kham nổi. Chỉ mới 4 đứa tự kỷ thôi mà thầy điên hết cả đầu. Cả triệu người mà mất linh hồn như vậy thì trật tự xã hội đảo lộn hết. Đó là một sự thật mà chúng ta phải xử lý nếu muốn tồn tại một cách bền vững. Thầy ngừng một chút rồi nói tiếp. Không chỉ có bệnh, còn rất nhiều thứ đang vướng, nhất là chuyện lịch sử. Nếu sau này con cháu mình không còn biết Quang Trung, Nguyễn Huệ là ai thì nguy cơ mất gốc, mất nước là có thật. Tất cả học trò đồng thanh. Dạ. Thầy đưa mắt nhìn quanh một vòng, ánh nhìn đã dịu lại, giọng nhẹ tên như vừa đặt xuống một gánh nặng vô hình. Thôi, chúng ta đi đi, sạch rồi, thành phố hát và tất cả nơi đây đã nhẹ rồi. Mọi người lặng lẽ bước xuống con dốc quen, từng bước chậm và nhẹ nhàng hơn lúc đến. Gió từ phía sông thổi lên, mang theo hơi nước mát lành, len qua từng tán cây, chạm vào da thịt một cảm giác ấm dịu khó gọi thành tên. Phía sau lưng họ, hòn chán vẫn đông người qua lại, hương khói vẫn bay, lời khấn vái vẫn thì thầm. Dòng người vẫn nối nhau lên xuống như bao ngày khác. Không ai hay biết, không ai nhìn thấy rằng trong chính buổi sáng định mệnh này, ở những tầng rất sâu của đất, của trời, của những điều vô hình mà con người không chạm tới được, những lớp u tối tích tụ suốt hàng ngàn năm đã lặng lẽ tan đi, không tiếng động, không dấu vết. Chỉ còn lại một khoảng không trong hơn, nhẹ hơn. Nơi này vừa được trả lại chính nó. Chuyện dài Người đi qua hòn chén đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.